nơi tôi vẫn sống giữa phố xa đông vui, tiếng xe trẻ tiếng nói. Lâu nơi tôi vẫn sống với laptop TV, cười đi qua nhau chỉ một câu. Hôm nay tôi muốn đến những góc phố xa xôi, những nơi chưa. Xin chào tất cả các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trong chuyến chinh phục Mũi Né từ hành trình đi phượt 3 tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận và Nha Trang, xuất phát từ Đà Lạt nhé. Chị ơi, anh ơi, Mũi Né đường này hả anh? Dạ, em cảm ơn ạ. Vâng, sau một ngày rong ruổi từ Đà Lạt xuống Mũi Né thì gia đình mình đã tới đích rồi các bạn ơi. Hiện tại thì đang trên đường đi vào trung tâm của thành phố. Do gia đình mình đi theo kiểu ngẫu hứng, xách ba lô lên và đi, không đặt phòng trước đêm. Bây giờ sẽ đi vào tìm phòng đó các bạn ơi. Hy vọng sẽ tìm được phòng tốt, phòng đẹp, phòng rẻ đây. Ui, đẹp quá con. Ơi các bạn ơi, báo các bạn tin vui là gia đình mình đã xuống tận Mũi Né rồi nhá. Đây, đó, đang ở trên cầu thì nhìn vào Mũi Né này, cái cầu này cầu gì đây? Đi từ lúc 10 giờ sáng, và bây giờ là mặt trời làm cho các bạn kia, mặt trời làm đây kìa. Rồi chúng ta cùng tiếp tục đi vào hướng này, đi vào Mũi Né. Nãy giờ mình không quay luôn, buồn vậy. Tây, đây là Mũi Né các bạn, hai bên bờ biển này. Đẹp chưa kìa, nhiều rắn chiều xuống này kìa các bạn ơi. Buôn bán thành bờ biển. Kia trông theo thuyền lênh đênh tôm cá tươi, bác ngư dân cười vui. Kia có em miền trung du trên núi cao, đôi má hay hồng đào. Kia sông sâu rừng hoang vu mang nét riêng. Thường có rất nhiều tắm loại biển nữa tắm. Mũi Né Việt Nam. Đó, người ta tắm ở ngoài kia. Mũi Né rất là đông các bạn ơi. Mình không ngờ là đông tới cỡ này luôn á. Em ơi lên xe mình đi thôi, đời mình khi chế lúc vội. Bao lâu rồi ta không nghỉ ngơi, để thân thể xéo hụt hơi. Tuổi trẻ có được bao nhiêu nào, trước mắt đã 30 rồi. Lần cuối mình ngồi với nhau từ khi nào mà vẫn phải chờ đợi. Ơi loài người này rất vội, em ơi cứ sống sao cho mình thấy vui. Sống như ta chưa từng được sống, cầm bàn tay nhau đi qua đêm dài. Quay trên này mình cùng nhau, khoác vai đi từ sáng tới đêm. Hát lên như chưa từng được hát, vui này tôi ai biết mai sau. Em ơi, đời loài người này ngắn lắm, cứ chi ai ôm hết âu lo. Sống như ta chưa từng được sống, cầm bàn tay nhau đi qua đêm dài. Em ơi, dù cho mai này có ra sao, thì em hãy nhớ bao nhiêu sầu lo sẽ qua màu. Mọi chuyện sẽ ổn thôi, khi ta còn yêu đời. Bao nhiêu gian nan sóng gió cũng khó ngăn cho đôi môi ta nở nụ cười mà ông ơi. Cuộc đời này còn dài được bao lâu, đôi chân ta đã đưa ta lang thang đến xa những đầu. Trước mắt tuổi trẻ rồi cũng sẽ trở thành ngày hôm qua, nên ta cứ sống vui đê vì hôm nay là món quà. Và chúng ta đang trải qua những ngày đẹp nhất trong cuộc đời, rồi đã có những lúc thất vọng chán chường mà nước mắt cứ buồn rơi. Cái vui được mất từng đánh cực tất vào cuộc chơi, rất nhiều lần vấp ngã nhưng vẫn bất chấp tất cả không chịu buông xuôi. Sống trên vai cho tuổi thanh xuân không tiếc nuối. Vậy trên này mình cùng nhau khoác vai đi từ sáng tới đêm, hát lên như chưa từng được hát. Vui này tôi ai biết mai sau. Em ơi, đời loài người
Hiện tại thì gia đình mình đã tới Mũi Né rồi, nhưng mà hết xăng giữa đường á, thì được có người dân ở đây giúp, nhưng mà họ mua xăng xong rồi họ đổ cho chứ mà họ không lấy tiền. Thật là quý hóa các bạn ơi. Đúng là ở đời có nhiều người tốt, đẹp quá ha. Đấy hả? Vẫn đang đi tìm khách sạn này các bạn ơi. Muốn hỏi khách sạn kia mà 1,2 triệu một đêm. Bây giờ có đêm mùng 1 thôi, là ngày mai mình đi rồi. Mà bây giờ là đã 7 giờ tối rồi mà họ giá phòng 1,2 triệu một đêm mắc quá. Họ nói là phòng cùng sát biển á, mình chưa vào, có bao ăn sáng nữa. Nhưng mà thôi, chắc mình phải đi kiếm cái nào rẻ hơn một chút. Tới rồi anh em ơi. Rồi, chìa khóa vào. Ok. Hello anh em. Vậy là cuối cùng mình đã tìm được khách sạn rồi. Đây, khách sạn này. Phòng 2 giường 400 mùng 1 Tết. Đó. Ở ngay trung tâm của Mũi Né luôn. Giờ đây là vệ sinh này. Đó. Rồi giờ chuẩn bị đi ăn ha. Đấy. Đây là vở cute của mình. Anh em thấy được không? Phòng ổn nhé hả? Đó, phòng đẹp ấy. Với giá của ngày Tết mà ở trung tâm có hồ bơi luôn anh em. Có hồ bơi luôn. Ở đây toàn người nước ngoài không à. Đấy. Đẹp không? Đây là khách sạn Long Hương, Song Hương. Tạm thời thì mình sẽ ở một đêm. Đó, cho nên cứ ở một đêm cũng đã. Mình thấy khách sạn rất là tuyệt. Ở đây rất là rộng rãi anh em ạ. Có người dọn dẹp vệ sinh, lá cây lá đồ luôn. Mình đi từ trên Đà Lạt xuống đây là từ lúc 10 giờ trưa xuống đây 19 giờ 9 phút rồi mới vào được khách sạn. Đây đại gia đình của mình đây. Đó. Sao cầm xúc sao mèo bầu. Nói với mọi người nghe coi nào, nói to lên. Con thấy rất là vui khi được đi du lịch. Đã không? Đã. Đó, bầu á. Rồi đứa thứ hai. Đây. Con thấy hơi mệt kiểu nhưng mà rất là vui, tại vì vừa ấm cúng với lại rất là vui. Và được ăn hải sản. Đây là vợ mình những bạn. Đây, lần đầu ra mắt. Rồi nói. Lần đầu ra mắt đi. Nói với bạn nghe. Cảm giác rất là mệt, nhưng mà xuống tận nơi tìm khách sạn ưng ý và giá bình dân, rất là vui. Có nói gì với mọi người không? Rồi ok. Đó. Gia đình mình chân chất vậy đó các bạn. Dạng như rất là bình dị bình dân. Không có gì mà phải màu mè rồi là đâu. Đấy. Xuống tận đây mới mua được cái nón này nè. 60 mà trả 50 cũng bán luôn này. Đó, khách sạn thì đòi 500. Mình trả 400. Nói chung là các bạn cứ trả giá thôi. Bây giờ cũng 7 giờ tối rồi, họ vớt hết à. Chứ họ chẳng để trống đâu. Đi xa nhà đồng tiền nó quý lắm các bạn ơi. Các bạn đừng để ý đi xa, hết xăng rất nguy hiểm. Cho nên xăng luôn là phải đầy đủ. Đó, nếu mà ở chỗ nào mà bán mẹ mà xăng không có là nguy hiểm lắm. Đây là khu vực trung tâm ăn uống này các bạn. Bờ kè này. Chọn hải sản này các bạn. Đây là quán bờ kè.
Khúc này là toàn bờ kè không các bạn ơi. Nguyên một dãy này là toàn bờ kè á. Đó, từ đây ra ngoài, tít ngoài kia là bờ kè không á. Chọn đi, chọn đi. Bông bao nhiêu kìa? Dạ, có chiếu ăn. Đủ loại luôn đó các bạn. Quán khá là đông. Đông cực kỳ luôn các bạn. Bên là biển này. Bên là quán, còn bên kia là đường quốc lộ. Tại vì khúc này là nó hẹp, không có làm nhà, người ta không làm nhà được á, người ta làm quán. Lấy 1 kg tôm hùm bông đi. Tôm hùm bông. Đấy đúng. Lấy 1 con hay là 2 con? Lấy 2 con nhá. Tí là nó không có đúng con. Đúng rồi, nhưng mà bớt đi. Ký bao nhiêu, ký bao nhiêu? 1 kg 1.9 hả? Sống mà làm tôm hùm sống. Đây tôm hùm xanh hả? Lấy tôm hùm bông ra nhá. Tôm hùm này có bán nào? Tôm hùm bông 2.800.000 một kg. 4 con đi. Thôi giờ mua ghẹ thôi các bạn ơi. Ghẹ 950 1 kg này các bạn. Con này mắc các bạn ơi. Đây là quán bờ kè. Đông quá các bạn ơi. Đông không ngờ luôn á. Bên ngoài này các bạn ơi. Ban đêm này không thấy gì hết à. Đó, các bạn nghe sóng vỗ không? Ở đây người Trung Quốc nhiều lắm các bạn. Nhiều lắm. Nhiều Trung Quốc lắm. Người Nga chiếm 90%. Đây là do Tết cổ truyền của Việt Nam, nhưng mà thực ra ngày thường là toàn người Nga với người Trung Quốc thôi. Người Việt rất là ít. Đây là hai nhóc của mình đang ngồi chơi ở ngay quán luôn. Quán bờ kè các bạn á. Ở khu vực này là quán nào cũng gọi là quán bờ kè cả. Chỉ có các tên thương hiệu là khác nhau thôi các bạn ha. Đấy, một bên là quán, bên là biển. Ban ngày thì tuyệt vời hơn, ban đêm thì mình thấy biển chẳng thấy gì. Ghé ra rồi. Ra các bạn ơi. Thôi mình mời các bạn nhé. Xin phép mời các bạn nhé. Mời các bạn ăn. Đây. Rồi, mời các bạn đi con. Các bạn ăn nha. Rồi. Đấy, chỗ này là 4 con là 1,4 kg các bạn. Ký 950. Đó. Đấy, mời các bạn cùng ăn nhá. Cảm ơn các bạn đã xem hết video của mình. Hẹn gặp lại các bạn vào tập sau. Mình sẽ quay tại Mũi Né, về làng chài, đồi cát Mời các bạn nhá. và nhiều địa điểm ở Mũi Né nữa. Nếu các bạn thấy hay thì nhớ nhấn like và đăng ký cho mình nha. Cảm ơn các bạn. Gia đình mình đang ở làng chài Mũi Né này các bạn nhé. Dĩa này có 80.000 các bạn.